Ngày nay đến Hàn Quốc, chúng ta sẽ dễ dàng bắt gặp những cửa hàng bán truyện tranh Nhật Bản, những quán cà phê trang trí bằng hình ảnh anime hay những người trẻ tuổi nghe nhạc Nhật Bản. Nhiều bộ phim Nhật được chiếu chính thức tại rạp, các trò chơi điện tử Nhật Bản xuất hiện khắp nơi. Thế nhưng chỉ khoảng 30 năm trước, những điều đó gần như không thể xảy ra. Trong suốt hơn nửa thế kỷ, Hàn Quốc từng thực hiện một trong những lệnh cấm văn hóa nổi tiếng nhất tại châu Á. Từ sau năm 1945 cho đến cuối những năm 1990, phần lớn các sản phẩm văn hóa đại chúng Nhật Bản như là phim ảnh, âm nhạc, truyện tranh và chương trình truyền hình đều không được phép chính thức xuất hiện tại Hàn Quốc, tất nhiên là từ thời điểm đất nước này lập quốc. Đây không chỉ là câu chuyện về giải trí, đằng sau nó còn là một câu chuyện dài về lịch sử, chiến tranh, về lòng tự tôn dân tộc và những ký ức đau buồn mà nhiều thế hệ người Hàn Quốc không thể quên được. Tại sao người Hàn Quốc từng phản ứng mạnh với văn hóa Nhật Bản như vậy thì chúng ta phải hiểu về lịch sử. Năm 1910, đế quốc Nhật Bản chính thức sáp nhập bán đảo Triều Tiên. Từ đó đến năm 1945, bán đảo Triều Tiên tức là bao gồm cả Hàn Quốc và Triều Tiên bây giờ trở thành thuộc địa của Nhật Bản trong suốt 35 năm. Đây là một khoảng thời gian rất dài. Một đứa trẻ sinh ra năm 1910 sẽ bước sang tuổi 35 khi Nhật Bản đầu hàng trong chiến tranh thế giới thứ hai. Điều đó có nghĩa là cả tuổi trẻ của một thế hệ đã diễn ra dưới sự cai trị của người Nhật. Trong giai đoạn này, Nhật Bản xây dựng nhiều tuyến đường sắt, bến cảng và cơ sở hạ tầng hiện đại. Tuy nhiên đi cùng với đó là những chính sách đồng hóa rất mạnh. Người Triều Tiên bị buộc phải học tiếng Nhật, nhiều người phải sử dụng tên Nhật, những phong trào đòi độc lập thường bị đàn áp. Nhiều gia đình ngày nay vẫn còn lưu giữ những câu chuyện đau buồn từ thời kỳ đó. Chính vì vậy khi Nhật Bản đầu hàng vào năm 1945, người dân ở trên bán đảo Triều Tiên không chỉ vui vì chiến tranh kết thúc mà còn vui vì cuối cùng họ lấy lại được đất nước của mình. Sau năm 1945, Hàn Quốc không bước ngay vào thời kỳ hòa bình và thịnh vượng. Ngược lại, đất nước phải trải qua một loạt biến cố lớn, từ việc Bắc Nam chia rẽ rồi thành lập hai nước, cho đến kinh tế nghèo nàn, hạ tầng đổ nát, rồi đến năm 1950, chiến tranh Triều Tiên bùng nổ. Cuộc chiến kéo dài 3 năm khiến hàng triệu người thiệt mạng. Nhiều thành phố bị san phẳng. Trong hoàn cảnh đó, chính quyền Hàn Quốc cần một tinh thần chung để đoàn kết xã hội. Chủ nghĩa dân tộc trở thành lựa chọn quan trọng. Người dân được nhắc nhở về lịch sử bị đô hộ và những đau thương trong quá khứ. Trong cách nhìn của rất nhiều người Hàn Quốc lúc bấy giờ, Nhật Bản là biểu tượng của thời kỳ thuộc địa. Vì vậy, bất kỳ một điều gì mang dấu ấn Nhật Bản đều bị xem là không đáng tin cậy. Tâm lý này mạnh đến mức nhiều người tin rằng ảnh hưởng của Nhật Bản có thể quay trở lại thông qua văn hóa nếu đất nước mở cửa quá sớm. Điều thú vị là Hàn Quốc không hề ban hành một đạo luật ghi rõ ràng là cấm văn hóa Nhật Bản. Thay vào đó, nhà nước sử dụng một hệ thống kiểm duyệt. Các tác phẩm bị coi là có hại cho tinh thần dân tộc hoặc không phù hợp với lợi ích quốc gia thường không được cấp phép. Trên thực tế, rất nhiều sản phẩm giải trí Nhật Bản rơi vào nhóm này. Phim Nhật không được nhập khẩu chính thức, nhạc Nhật không được phát hành rộng rãi, các chương trình truyền hình Nhật Bản không được phát sóng, truyện tranh Nhật gần như không có cơ hội xuất hiện hợp pháp. Với thế hệ trẻ ngày nay, điều này rất khó hình dung. Chúng ta đang sống trong thời đại của Internet, nơi chỉ cần vài giây là có thể tiếp cận được nội dung từ bất kỳ quốc gia nào. Nhưng vào những năm 1960 hay 1970, nhà nước hoàn toàn có khả năng kiểm soát phần lớn những gì người dân được xem và được nghe. Và Hàn Quốc đã tận dụng khả năng đó để hạn chế tối đa ảnh hưởng của văn hóa Nhật Bản. Có những câu chuyện nghe giống như chuyện đùa nhưng lại trở thành sự thật. Trong nhiều năm, chính quyền Hàn Quốc không chỉ cấm các bài hát Nhật mà còn cấm cả những ca khúc Hàn Quốc bị cho là mang phong cách Nhật Bản. Một số bài hát nổi tiếng bị đưa vào danh sách đen chỉ vì giai điệu hoặc cách hát khiến giới kiểm duyệt cảm thấy quá giống nhạc Nhật. Thậm chí những ca sĩ nổi tiếng cũng từng gặp rắc rối về lý do này. Theo nhiều tài liệu lịch sử, đã có thời điểm khoảng 159 ca khúc bị xếp vào nhóm phong cách Nhật và không được phép biểu diễn công khai. Điều đó cho thấy nỗi lo về ảnh hưởng văn hóa Nhật đã ăn sâu đến mức nào trong xã hội Hàn Quốc thời bấy giờ. Người ta không chỉ muốn tránh sản phẩm từ Nhật, người ta còn muốn tránh cả những ảnh hưởng bị cho là có nguồn gốc từ Nhật Bản. Tuy nhiên, lịch sử luôn có những nghịch lý, chính phủ càng cấm thì người dân lại càng tò mò. Trong suốt nhiều thập kỷ, các băng cassette tại Nhật vẫn được đưa lậu vào Hàn Quốc. Các bộ phim Nhật được sao chép bí mật và truyện tranh Nhật được truyền tay nhau đọc. Nhiều sinh viên Hàn Quốc vào những năm 1970 rất tích cực tham gia các cuộc biểu tình phản đối Nhật Bản. Họ lên án chính sách thuộc địa trong quá khứ. Họ kêu gọi chính phủ cứng rắn hơn với Tokyo. Nhưng cùng lúc đó, không ít người trong số họ vẫn âm thầm nghe nhạc Nhật Bản. Họ thuộc lời các ca khúc Nhật nổi tiếng và họ thích nhiều nghệ sĩ Nhật. Điều này nghe có vẻ mâu thuẫn nhưng thực ra lại rất dễ hiểu. Một người có thể không thích lịch sử hay chính trị một quốc gia nhưng vẫn yêu thích âm nhạc, phim ảnh hoặc ẩm thực của quốc gia đó. Điều này xảy ra ở rất nhiều nơi trên thế giới, chứ không riêng gì Hàn Quốc. Khi tranh luận về việc có nên mở cửa hay không, những người phản đối thường đưa ra một lý do rất đáng chú ý. Họ không chỉ ghét Nhật Bản, họ còn sợ Nhật Bản quá mạnh. Trong thập niên 70 và 80, Nhật Bản là nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Các hãng điện tử Nhật thống trị thị trường toàn cầu. Ô tô Nhật xuất hiện ở khắp nơi, anime Nhật ngày càng nổi tiếng. Điện ảnh Nhật cũng có sức ảnh hưởng rất lớn trong khu vực. Trong khi đó Hàn Quốc vẫn đang trên đường phát triển. Nhiều người lo rằng nếu mở cửa, các sản phẩm văn hóa Nhật sẽ nhanh chóng áp đảo thị trường. Họ sợ người trẻ Hàn Quốc sẽ thích văn hóa Nhật hơn văn hóa của chính mình. Họ sợ các nghệ sĩ Hàn Quốc không thể cạnh tranh nổi với ngành giải trí khổng lồ của Nhật Bản. Nói một cách đơn giản, họ sợ rằng bản sắc văn hóa Hàn Quốc sẽ bị lu mờ. Thế nhưng mọi thứ bắt đầu thay đổi từ cuối những năm 1980. Hàn Quốc bước vào thời kỳ tăng trưởng kinh tế thần kỳ, thu nhập người dân tăng nhanh. Các tập đoàn lớn như Samsung, Hyundai và LG bắt đầu nổi tiếng trên toàn cầu. Chất lượng cuộc sống được cải thiện đáng kể. Người dân Hàn Quốc bắt đầu có niềm tin lớn hơn vào đất nước của mình. Khi đã tự tin hơn, họ bắt đầu nhìn nhận văn hóa Nhật Bản theo cách khác. Nhiều người đặt câu hỏi rằng nếu văn hóa Hàn Quốc thực sự có giá trị thì sao phải sợ cạnh tranh? Nếu nghệ sĩ Hàn Quốc đủ tài năng thì tại sao phải đóng cửa thị trường? Những câu hỏi đó ngày càng được thảo luận nhiều hơn. Dần dần xã hội Hàn Quốc chuyển từ tâm lý phòng ngự sang tâm lý cạnh tranh. Họ không còn muốn bảo vệ văn hóa bằng cách dựng hàng rào, họ muốn bảo vệ nó bằng cách làm cho nó mạnh hơn. Bước ngoặt lớn xuất hiện vào năm 1998. Chính phủ Hàn Quốc quyết định bắt đầu dỡ bỏ lệnh cấm văn hóa Nhật Bản. Đây là một quyết định rất táo bạo vì những cạnh tranh lịch sử, những tranh cãi lịch sử giữa hai nước vẫn tồn tại. Tuy nhiên, nhiều nhà lãnh đạo tin rằng Hàn Quốc đã đủ mạnh mẽ để mở cửa. Quá trình này không diễn ra một ngày. Các hạn chế được gỡ bỏ từng bước. Ban đầu là một số lĩnh vực, sau đó phạm vi được mở rộng ra dần. Cuối cùng, phần lớn các sản phẩm văn hóa Nhật Bản có thể được phát hành hợp pháp tại Hàn Quốc. Sau hơn nửa thế kỷ đóng cửa, cánh cửa cuối cùng cũng được mở ra. Rất nhiều người hồi hộp chờ xem điều gì sẽ xảy ra kế tiếp. Điều thú vị là những dự đoán bi quan cuối cùng lại không thành hiện thực. Văn hóa Nhật Bản không nuốt chửng văn hóa Hàn Quốc. Ngược lại, Hàn Quốc bắt đầu tạo ra một làn sóng văn hóa mới của riêng mình. Từ cuối những năm 1990, làn sóng Hàn Quốc bắt đầu lan rộng. Phim truyền hình Hàn Quốc được khán giả khắp châu Á yêu thích. Nhạc K-pop phát triển bùng nổ. Các diễn viên và ca sĩ Hàn Quốc trở thành ngôi sao quốc tế. Những bộ phim Hàn Quốc giành các giải thưởng lớn trên thế giới. Điều thú vị hơn nữa là Nhật Bản lại trở thành một trong những thị trường quan trọng nhất của văn hóa Hàn Quốc. Rất nhiều nhóm nhạc Hàn Quốc bán được hàng triệu album tại Nhật. Các buổi hòa nhạc ở Tokyo luôn kín khán giả và rất nhiều người Nhật học tiếng Hàn vì yêu thích phim ảnh và âm nhạc Hàn Quốc. Nhìn lại toàn bộ câu chuyện này, đây thực sự là một hành trình rất đặc biệt. Trong nhiều thập kỷ, Hàn Quốc lo ngại rằng văn hóa Nhật Bản sẽ lấn át mình. Họ dựng lên những hàng rào kiểm duyệt rất chặt chẽ. Họ cố gắng ngăn chặn mọi ảnh hưởng từ bên ngoài. Nhưng khi đất nước giàu mạnh hơn, họ nhận ra rằng sức mạnh thực sự không nằm ở việc đóng cửa. Sức mạnh nằm ở khả năng cạnh tranh. Nó nằm ở việc tạo ra những sản phẩm đủ hấp dẫn để người khác muốn nghe, muốn xem và muốn học hỏi. Đó chính là điều Hàn Quốc đã làm được. Và đó cũng là lý do vì sao câu chuyện về lệnh cấm văn hóa Nhật Bản không chỉ là một câu chuyện lịch sử. Nó còn là câu chuyện về sự trưởng thành của một quốc gia. Từ tâm lý lo sợ, bị lấn át, Hàn Quốc đã trở thành một trong những cường quốc văn hóa mạnh ở trên thế giới. Nếu quay lại những năm 70 và nói với người Hàn Quốc rằng một ngày nào đó thanh niên Nhật sẽ xếp hàng mua nhạc Hàn Quốc và học tiếng Hàn, có lẽ rất ít người tin vào điều đó. Nhưng lịch sử đôi khi lại tạo ra những cú ngoặt bất ngờ kiểu như vậy. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.